Sao băng kìa. Tôi ước nhà tôi không có chỗ đứng vì đầy tiền. Tôi ước tôi có một chiếc ô tô. Muốn lấy ô tô không? Vừa mới ước xong. Thế nhà tôi chắc đầy tiền rồi. Lấy, vác xuống chợ bán sắt vụt đi. Lúa anh sống qua ngày vài hôm lại.